hành vi vi phạm là cố tình chạy qua con chó, lái xe và cán con chó, thì luôn luôn là một cái tóc ở trên là rất rất và nó cực kỳ phải tự lực. And writing about the changes is up there, but other scenarios related to hard working, like being late, always late for the appointment, is regarded as pretty bad, even worse than disrespecting the boss or breaking the shrine or betrayal of the English. It's even worse and it's even more relevant. Well, pretty much about the same relevance. Và trong khái niệm của Nhật thì cái vấn đề mà luôn luôn đi trễ là vấn đề rất là nghiêm trọng về đạo đức, thậm chí nó có thể cao hơn cái việc mà chúng ta bỏ giờ làm hoặc là phá sở hội các cây nhỏ. So I would argue that we can plot the violation of code of hard working in a moral tone pretty much along with other 5 moral foundations. Và chúng tôi đã có một cái gọi là mô tả với mặt dạng biểu đồ về 5 yếu tố mà gọi là 5 yếu tố cấu thành ra cái khái niệm đạo đức dựa trên cái lựa chọn công việc và cuộc sống. Yeah. So let's stop there to explain about this result. But I just want to show you how we can do our study, like adding other issues, okay, on top of the 5 moral foundations, and then we can actually find the location of different moral scenarios compared to other 5 domains that have been studied many studies, as we saw on the graph at the beginning. Okay, so that's how we can develop your research. Và đây là một trong những cách mà tôi đã làm và tôi là hướng dẫn cho các bạn. Có thể là chúng ta sẽ có những nghiên cứu và trong tương lai trong những hành vi mà xảy ra rất là bình thường mình trong việc học hoặc là trong hành vi học tập, hành vi cuộc sống, để chúng ta có thể có được những cái biểu thị trực quan như này, xem chúng ta nhìn nhận hay sao nhìn nhận, hoặc là một nhóm cảnh sát chúng ta nhìn nhận mức độ đạo đức vi phạm nghiêm trọng đó ở điểm nào. So for the sake of time, let's skip the next slide. Chúng ta sẽ bỏ qua slide này. Let's go to the, okay, here we go. We looked at, oh, I'm sorry, oh yeah, this is fine. This is Japanese, but you can see relevance up there. And then again, we took the degree of liberal versus conservative among Japanese on this horizontal axis. But for Japanese, if we ask a question, are you a conservative or liberal? 90% of them would say, I don't know. Chúng tôi cũng áp dụng gọi là cách chia nhóm như là của giáo sư Hay, là phân ra những người Nhật khảo sát thành 2 nhóm, đó là tự do và bảo thủ. Tuy nhiên khi mà hỏi những người Nhật khảo sát là bạn cho rằng mình đang ở trong cái tư tưởng tự do hay bảo thủ, thì đa phần họ nói là tôi không biết. So this is how we did it. Okay, in order to measure the same latent tendency for the conservative versus liberal, we asked different questions about how much would you agree with a statement like men should go to work, women should stay home. Và để có thể đo lường chính xác hơn về đặc tính tự do bảo thủ thì chúng tôi đặt thêm rất nhiều câu hỏi. Ví dụ như bạn nghĩ gì về việc là phụ nữ thì nên ở nhà, đàn ông thì chỉ nên đi làm thôi. That's one of the questions, how you can identify the Japanese kind of socially liberal versus socially conservative differences. Và đó là cách mà tạm gọi là chúng tôi có thể phân ra được nhóm người này bên Nhật có thể gọi là bảo thủ và nhóm bên này có thể gọi là tự do, tự do. Involving gender issues like the gender roles, as I said, men working, women at home. Nó có thể là liên quan tới các vấn đề về bình đẳng giới, ví dụ như chị đàn ông đi làm và đàn bà ở nhà. Or attitudes toward homosexuality. Hoặc là các vấn đề mà liên quan tới đơn giới là không có lý lập gia đình. And not only about the gender issues, but also environmental issues. How much would you agree with, or how much would you, willing to
recycling. Và thậm chí ở những cái vấn đề liên quan xã hội như bảo vệ môi trường, xem thuốc rồi đồng ý của bạn nếu như bạn có đồng ý tái chế một thứ gì đó hay không. Or immigrant issues. How much would you be willing to accept immigrants? Và ngay cả vấn đề về nhập cư và chấp nhận nhân nhập cư xung quanh là nhiều thứ nào. We know that those questions can differentiate the Japanese into socially conservative and socially liberal, and then we checked if this difference could cause a slope, like going up or down, like height and others did. Và qua cách mà phân loại như thế thì tôi đã có thể tự tin rằng trong nghiên cứu xã hội học của mình thì tôi đã tạm thời phân được nhóm tự do và bảo thủ, và từ đó tôi đã tạo ra các đô thị và chúng tôi phân được những cái đường đi lên như thế này. And again, the vertical axis shows the relevance. Okay, so again, care and fairness were high on the top. A lot of people said that it's relevant to my morality regardless of this ideology. Và chúng ta thấy rằng hai đồ thị là tuân thủ và vi phạm, chúng ta tạm dịch cho observance, tức là những nhóm người mà là tuân thủ theo cái yếu tố đạo đức, và những người cho rằng vi phạm như vậy là liên quan đến yếu tố đạo đức. Thì chúng ta thấy rằng hai cái đồ thị đều có những cái đặc tính biểu hiện giống nhau, và đặc biệt là trong hai cái phần là care và fairness là việc chăm sóc và sự công bằng luôn luôn nằm ở trên top trên. That's the similarity between the Japanese and the Westerns. Và đây chính là cái sự đồng nhất giữa quan điểm đạo đức của người Nhật và phía phương Tây. But here is the difference, okay? Remember that among the Westerners, those three binding moral foundations went up to the extent that you are more conservative, but it didn't happen to Japanese, or it happened less for Japanese. Và nếu chúng ta nhớ lại cái biểu đồ mà ba cái yếu tố phía dưới đây đó là một cái gắn kết, thì đối với phương Tây là cả ba người nó đều đi thẳng song song nhau đi lên, nhưng mà ở đây chúng ta thấy đối với Nhật thì nó không có đi như vậy. The red line represents diligence or hard working, right? So if you find a slope for that one, và cái đường màu đỏ là cái đường mà biểu thị cho là tính chăm chỉ và là tính kỹ càng của người Nhật, và chúng ta thấy đường màu đỏ này đi lên như thế này. conservatives found hard working as moral issue, but liberals didn't. Và người mà bảo thủ thì họ thấy rằng cái việc mà chăm chỉ là cần thiết và nó liên quan đến đạo đức, mà người tự do thì cảm thấy không cần phải chăm chỉ, cũng không cần phải kỹ càng đâu. And something similar took place for purity as well here, and then more clearly on a different measure. Tuy nhiên trong hai video này thì về mức độ purity, cái sự thuần khiết và trong sạch thì cũng là giống nhau. So this is how you could design a study where you could find a similarity between your culture and other cultures that is established in a vast volume of research, but also you can find a difference, okay, using a different method. Và đây chính là cách mà chúng ta thiết kế các nghiên cứu để chúng ta so sánh được những cái tập khác biệt trong văn hóa, ví dụ như Nhật và nước Mỹ, hoặc là những nghiên cứu tích lũy lâu dài qua một tập nhưng mà nó đa dạng. That's what we are working hard right now to get the results. Và đó là tại sao mà bên Nhật thì tôi đang làm việc rất là chăm chỉ. Then you could develop your own ideas. What would be the moral foundation or moral foundations that are specific to your culture? Okay. Và tôi cũng mong rằng tôi có thể tìm ra được những cái nền tảng khác, không chỉ là trong 5 nền tảng như của exercise. Nhưng chỉ thấy là cái nền tảng về chăm chỉ, diligence đó là cái mình. Okay, that's pretty much all that I wanted to talk about moral psychology. But the next question is, how about our morality? How about psychologists' morality? Đó là bây giờ tôi đã nói về rất nhiều khái niệm và cách chúng ta nghiên cứu về đức rồi, đúng không ạ? Thế thì nhiều câu hỏi đặt ra đây cái gì? Đạo đức của nhà nghiên cứu tâm lý hay là nhà tâm lý thì sao đây? The question concerns how we can establish ethics